Năm vừa rồi thì mình đã hoàn thành chương trình thạc sĩ của mình ở Nhật. Mình đã có học bổng tiến sĩ ở Đại học Quốc gia Singapore NUS. Mình đã mở lòng nhiều hơn và mình đã giao tiếp với mọi người nhiều hơn. Năm vừa rồi là cái năm mà mình đã đi du lịch nhiều nhất từ trước đến nay. Mình đã duy trì được mối quan hệ yêu xa của mình và biến nó thành yêu gần. Hello, xin chào các bạn. Vậy là một năm nữa lại sắp trôi qua rồi. Và hôm nay là ngày 28 tháng 12. Mình nghĩ đây là một cái khoảng thời gian thích hợp với bản thân mình để mình có thể ngồi lại và xem một năm vừa rồi mình đã sống như thế nào. Và các bạn nhìn vào tiêu đề của video, các bạn có thể biết đây là một video reflection. Bình thường thì các năm trước mình rất là hay làm reflection, nhưng dưới dạng viết thì mình hay take note vào chiếc iPad của mình và mình sẽ take note những gì mình muốn làm cho năm tới. Và đến cuối năm thì mình sẽ nhìn lại và xem được là mình đã đạt được những cái mục tiêu của mình hay chưa, hay là mình đã làm thêm được những gì thì mình sẽ note lại hết ở trong chiếc iPad này. Thế nhưng năm vừa rồi mình có xem được những cái video rất là hay của các bạn trẻ ở Việt Nam làm về chiếc bánh thành tựu. Thế nên mình cũng muốn năm nay làm một cái gì đấy khác đi một tí, có thể làm về chiếc bánh thành tựu của chính mình. Thì mình có mua một chiếc bánh cheesecake. Đây là một chiếc bánh yêu thích của mình ở một tiệm bánh gần nhà. Và mình sẽ cho ra đĩa nhá. Mình đã có một chiếc bánh đây rồi. Và không thể thiếu được nến đúng không? Mình đã chuẩn bị 2 hộp nến. Mình cũng không biết là mình có làm được nhiều đến mức là 2 hộp nến hay không, nhưng mà kệ, mình cứ chuẩn bị thừa còn hơn thiếu ấy. Một màu hồng và một màu vàng. Ok, bây giờ mình sẽ bắt đầu video nhá. Đầu tiên thì mình sẽ nói về những thay đổi trong năm qua. Năm vừa rồi là một năm mình cảm giác là mình đã mở lòng nhiều hơn và mình đã giao tiếp với mọi người nhiều hơn. Đây là một điều mình rất tự hào, mình ít tâm sự với người khác lắm. Thế nhưng năm vừa rồi, cái điều mình cảm nhận rõ ràng nhất là mình mong muốn được gặp nhiều người hơn. Mình bắt đầu nhắn tin với mọi người là mày ơi, đi cà phê nói chuyện không? Đi cà phê này kia không? Cuối tuần này mình rảnh này, hay là mình ra cà phê tâm sự chút đi. Thì đấy là việc mà 24 năm cuộc đời vừa rồi mình đã không làm được. Thế nhưng năm nay mình đã thay đổi một điều như thế. Thêm một điều nữa là năm nay mình đã thử đi trượt tuyết. Nói thật, mình rất là sợ đau. Các cái bộ môn liên quan đến kiểu trượt tuyết hay là lái xe thì mình rất là sợ. Mình vừa sợ tốc độ, mình vừa sợ đau. Thế nên chẳng bao giờ mà mình đi thử mấy trò mạo hiểm thế cả. Nhưng mà năm vừa rồi là một năm thay đổi. Bởi vì mình nghĩ rằng là thời gian ở Nhật của mình cũng chỉ có năm nay nữa thôi. Và tới năm sau thì mình sẽ chuyển qua một đất nước khác rồi. Và đất nước đấy lại không có tuyết như Nhật Bản. Thế nên tại sao năm nay mình không thử? Thế nên các bạn có thể nhìn thấy hình ảnh mình đã thử trượt tuyết. Nói chung là nó sợ đấy, nhưng mà nó cảm giác rất là vui và rất là tự hào khi mà mình đã thử được một cái điều gì đấy mới. Năm vừa rồi một điều mình tự hào nữa là mình đã bắt đầu làm YouTube. Năm vừa rồi tổng cộng mình đã up được 8 video. Thực ra 8 không phải là một cái con số nhiều đâu, nhưng mà với một người mà chăm quay lười edit như mình ấy, thì mình cảm giác con số đấy khá là tự hào. Và nó cho mình động lực rằng là chắc là mình sẽ cố gắng làm YouTube nhiều hơn trong tương lai. Nếu các bạn xem đến đây thì hãy cho mình một chút động lực nha. Năm vừa rồi mình đã bắt đầu học make up cá nhân. Nhiều người bảo là hay là do mình đi nước ngoài về thế nên là trong mặt mình có khác đi một chút. Thế nhưng mà mình nghĩ là cái chính là mình bắt đầu yêu bản thân mình hơn. Mình vẫn cảm giác là mình bắt đầu ý thức được cái việc là mình muốn chăm sóc bản thân mình. Nên mình bắt đầu dưỡng da này, da mặt mình đã trộm vía hơn một chút. Và mình đã bắt đầu học make up cá nhân. Thực ra make up cá nhân ấy thì mình nghĩ rằng là một thứ rất là cần thiết đối với con gái. Bởi vì chúng mình ai mà chả muốn xinh đúng không? Và cái cách mà chúng mình make up qua đấy đã làm cho chúng mình có sức sống hơn rất nhiều. Thế nên là một người con gái thì mình rất là recommend các bạn hãy tìm cho mình một khóa học make up cá nhân. Tiếp theo nữa, về một cái sự thay đổi mình nghĩ là khá lớn đấy, là mình đã quay về với tóc xoăn. Cái gốc tóc của mình là tóc xoăn, mẹ mình cũng tóc xoăn.
Và từ bé đến lớn, có một điều là mình rất là ghét cái tóc xoăn đấy. Mình chỉ muốn ra tiệm xong rồi ép nó. Thế là cứ kiểu 4 đến 5 tháng là mình lại ra tiệm mình ép một lần. Nó vừa tốn tiền này và nó vừa khiến mình rất là tự ti khi mà cái lượng tóc xoăn nó mọc ra, nó đè lên tóc thẳng ấy. Thế là mình cũng suy nghĩ rất nhiều về cái việc là mình có nên quay lại với tóc xoăn hay không. Thì năm nay mình đã làm điều đấy. Mình đã làm xoăn hippie và cái tóc mới của mình mọc ra nó cũng xoăn đấy, nhưng nó sẽ tệp vào với tóc. Và mình nghĩ rằng là tóc xoăn nó không xấu, chỉ là mình sẽ phải mất hơi nhiều thời gian hơn một chút để có thể chăm sóc, tạo kiểu và yêu thương mái tóc của mình thôi. Nhưng mà thực ra nó là những gì bản chất của mình. Thế nên mình muốn đấy quay lại về cái việc yêu thương bản thân và yêu thương cái cội nguồn bản chất của mình. Thôi chưa gì đã hết hộp đầu tiên rồi mà mình vẫn chưa nói hết. Trời ơi. Thôi mình sẽ gộp luôn với cái nến vừa rồi nhá, là yêu bản thân ấy. Thì năm nay mình đã biết mặc quần áo nhiều hơn. Trước thì mình chỉ quanh quẩn với áo phông này, rồi quần jean dài, quần kiểu sẽ dài dài thụng thụng một tí. Nhưng năm nay mình bắt đầu mặc bánh bèo hơn, mình biết mặc váy, chọn những cái bộ trang phục mà khiến cho bản thân mình cảm giác nữ tính hơn một chút. Và đấy là những gì mình cảm giác là mình đã thay đổi nhiều nhất trong năm vừa qua. Bây giờ chắc là mình sẽ dùng cái nến hồng này để nói về công việc của mình, công việc học tập. Năm vừa rồi thì mình đã hoàn thành chương trình thạc sĩ của mình ở Nhật. Yay! Một điều mình rất tự hào bởi vì mình đã học một chương trình trao đổi giữa Đại học Quốc gia và Đại học JAIS của Nhật. Và cái chương trình đấy nó chỉ học trong vòng 1 năm thôi. Thế trong một năm đấy mình phải rất là chăm chỉ để mình hoàn thành tín chỉ này, và làm research để có thể có cái master thesis để ra trường. Thì mình cảm giác năm vừa rồi mình làm việc khá là chăm chỉ và cũng gọi là có những đền đáp xứng đáng. Còn một cái nữa là năm vừa rồi bài báo với thầy cô của mình ở Việt Nam nhưng bị reject thì đã được accept ở một cái journal cũng cao. Cái paper đấy là một paper đầu tiên mình làm về chủ đề của mình quan tâm hiện tại, đấy chính là sentiment analysis. Và mình cảm giác rất là biết ơn thầy cô mình đã support trong cái con đường nghiên cứu của mình như thế. Mình nghĩ rằng là dù mình có đi qua Nhật hay qua Sinh thì cái điểm xuất phát của mình cũng là ở Đại học Quốc gia. Và mình rất là biết ơn các thầy cô ở Đại học Quốc gia đã support mình để có một bản thân mình như hiện tại. Một thành tựu trong công việc học tập nữa đấy chính là mình đã có học bổng tiến sĩ ở Đại học Quốc gia Singapore and US, nơi mà mình đang ngồi ở đây chính là Singapore đây. Mình nghĩ rằng là nếu các bạn chỉ dành một khoảng thời gian để tập trung apply vào các chương trình tiến sĩ thì nó sẽ có thể là nó sẽ dễ thở hơn so với bản thân mình vào cái khoảng thời gian vừa rồi. Bởi vì mình vừa phải viết master thesis này, mình vừa phải apply cho cái chương trình PhD thì mình cũng cảm thấy là nó khá là khó khăn. Mình nghĩ là chắc là có nhiều người khó khăn như mình thế thôi. Thế nên cái lúc mà mình nhận được cái kết quả là mình pass ý, thì mình cảm giác như là vỡ òa. Những cái công sức đấy đã được đền đáp. Thế nên mình cảm giác rất là tự hào. Tuy là mới chỉ là bắt đầu của con đường tiến sĩ thôi, và cái con đường đấy sẽ rất là dài và còn nhiều khó khăn hơn nữa, nhưng mà mình rất là biết ơn khi mà mình đã cố gắng như thế để hoàn thành hai điều cùng một lúc trong vòng 1 năm. Đấy là lý do mà 2 tháng cuối cùng của năm 2025 mình đã không làm gì hết. Mình chỉ ở nhà mình nghỉ ngơi thôi, bởi vì mình đã hoàn thành được quá nhiều thứ rồi. Tiếp theo thì nói về các cái trải nghiệm. Năm vừa rồi là cái năm mà mình đã đi du lịch nhiều nhất từ trước đến nay. Thế nên đấy là một điều mình rất là tự hào. Năm vừa rồi thì mình đã bay 25 chuyến bay tới rất là nhiều thành phố khác nhau. Năm vừa rồi thì để mình nhớ lại nhé. Năm vừa rồi mình đã đi về Hà Nội này, mình qua Singapore, mình đi Osaka, Kyoto, Tokyo, Yokohama, Kobe, gì nữa nhỉ?
mình đi Kanazawa, bởi vì nó cũng ở trong Ishikawa, thế nên mình cũng đi rất là nhiều lần. Tiếp theo là mình đi Shanghai, mình đi Wuzhou, mình đi Uxi, mình đi Hangzhou nữa. Và đấy là những thành phố mình đã đi. Năm vừa rồi thì ngoài việc đi du lịch rất nhiều như thế, và thì có một điểm mình rất tự hào, đấy chính là mình đã đi du lịch một mình. Nói ra cũng hơi nguy hiểm, nhưng mà mẹ mình cũng phản ứng khá là bất ngờ khi mà mình bảo là mình muốn đi du lịch một mình. Mẹ mình cũng lo lắng một chút, nhưng mà vì đấy là một cái trải nghiệm mà mình muốn thử, thế mẹ mình cũng ủng hộ thôi. Thì trong cái chuyến đi đấy mình có một cái cảm giác rất là khác so với các chuyến đi với gia đình này hay là bạn bè. Bởi vì cái lúc mà mình đi du lịch một mình thì mình sẽ phải tự lên plan, mình phải tự bắt tàu, tìm đường đi. Và trong khi đấy mình không phải là một người giỏi trong việc tìm đường. Mình tự book khách sạn, ở khách sạn một mình, đi chơi đâu cũng đi một mình, chụp ảnh cũng tự chụp ảnh, tự record video. Những cái trải nghiệm đấy là những trải nghiệm khá là thú vị mà mình mong muốn có ở trong cuộc đời mình. Thế nên mình rất là tự hào. Mình chỉ còn 3 chiếc nến nữa thôi, thế nên mình sẽ chọn ra 3 cái mà mình cảm giác là mình tự hào nhất so với cái này trong năm vừa rồi. Đầu tiên mình đã chọn cái màu vàng đi. Thì mình đã học một ngôn ngữ mới, đấy chính là tiếng Trung. Ê da. Và mình chuẩn bị hoàn thành khóa HSK1. Wow, mình rất là tự hào khi mà mình có thể chăm chỉ ngồi viết chữ, học từ vựng mới như thế. Và mình mong rằng năm tới thì mình có thể học lên các cái khóa HSK cao hơn nữa và sẽ không bỏ cuộc với tiếng Trung. Năm vừa rồi mình đã đi concert Blackpink in your area. Thế là mình không phải là một fan quá là nhiệt tình của Blackpink, nhưng mà nhạc nào mình cũng biết. Và trong Blackpink thì mình rất là ngưỡng mộ Rose. Thế nên năm vừa rồi mình đã được gặp Rose ngoài đời thật. Cái lúc mà mình đi concert ấy, lúc mà mình nghe giọng của Rose, mình cảm giác là ôi, thật là xứng đáng. Và mình muốn khóc ngay tại chỗ luôn ấy. Và đấy là một điều mình rất là yêu trong năm vừa rồi. Điều cuối cùng cũng là điều quan trọng nhất, mình đã duy trì được mối quan hệ yêu xa của mình và biến nó thành yêu gần. Mình và người yêu mình quen nhau ở Singapore. Chứ rồi cái nến này nó hơi gần nhau. Và cái lúc mình qua Singapore để làm intern, trước khi về một tuần thì bọn mình mới quyết định yêu nhau. Thế nên là tính ra là thời gian bọn mình ở với nhau cũng không quá nhiều. Nhưng mà bạn ấy cũng rất là chiều chuộng mình. Và trong cái khoảng thời gian mình ở nhà thì mình cũng bay đi bay về để thăm bạn ý. Và bây giờ bọn mình đã được hội ngộ với nhau ở Singapore. Đây chính là chiếc bánh thành tựu của mình. Bây giờ mình sẽ thắp nó nhé. Ui, nó kiểu chi chít nhau ấy. Mình sẽ cho ra đây một chút. Ui, không biết là có thắp hết được cái đống này không. Đây là chiếc bánh thành tựu năm 2025. Mình mong rằng năm 2026 mình sẽ tiếp tục hoàn thành được những gì mình mong muốn và sẽ trải nghiệm một cuộc sống của học sinh, tiến sĩ, nghiên cứu sinh tiến sĩ ở NUS thật là tuyệt vời. Ok, mình sẽ thử nhé. Mình mong rằng mình sẽ có thể làm được những cái video ngồi nói chuyện như này với mọi người nhiều hơn. Và nếu mọi người thích video dạng như này thì hãy cho mình biết ở phần comment nhé. Hãy like và subscribe nếu các bạn thích video của mình, và cho mình thêm động lực để mình có thể sản xuất những video tiếp theo trong năm tới.